già thành thơi. Chúc những người mẹ trên đời luôn luôn hạnh phúc, rạng ngời đoan trang. Xin chúc phụ nữ Việt Nam luôn luôn xinh đẹp, ngày càng thành công. Bộ thơ theo những bông hồng và người gắn tình cảm mặt đồng thiết tha. Chúc chị em khắp gần xa một đời tươi đẹp thật là bình an. Thành phố được em về còn nữa.